Ngày 28 tháng 2, Israel và Mỹ đã phát động một cuộc tấn công toàn diện quy mô siêu lớn nhắm vào Iran. Chưa đầy 12 giờ sau, lãnh tụ tối cao của chính quyền thân quyền Iran là Khamenei đã bị tiêu diệt. Toàn bộ giới lãnh đạo cấp cao của vệ binh cách mạng Iran gần như bị tận diệt. Rất đông người dân Iran đã đổ ra đường ăn mừng giải phóng. Hiện tại, hơn 2.000 mục tiêu quan trọng của Iran đã bị phá hủy. Israel thậm chí đã bắt đầu mở rộng chiến tranh, ném bom tổ chức đại diện của Iran là Hezbollah ở Lebanon. Trump tuyên bố sẽ trả thù cho 3 binh sĩ Mỹ tử trận trong chiến dịch. Đòn giáng vào chính quyền thần quyền Iran sẽ tiếp tục kéo dài 4 tuần cho đến khi chế độ này hoàn toàn sụp đổ. Sau cái chết của Khamenei, Iran rơi vào trạng thái cuồng loạn, phóng tên lửa về phía 8 nước láng giềng, thậm chí cả Oman, quốc gia trung lập từng giúp họ làm trung gian đàm phán với Mỹ. Hầu hết tên lửa đều bị đánh chặn. Các quốc gia bị ném bom có thể sẽ tham chiến sâu hơn và chiến tranh có xu hướng tiếp tục leo thang. Quy mô chiến tranh hiện tại đã vượt xa cuộc chiến 12 ngày hồi tháng 6 năm ngoái. Ngay từ đầu, bản chất của cuộc chiến này đã là thay đổi chế độ. Trump thậm chí trực tiếp kêu gọi người dân Iran lật đổ chính phủ thần quyền và tiếp quản đất nước sau khi xung đột kết thúc. Các chuyên gia và truyền thông phái luôn thắng, những người luôn cho mình là kẻ chiến thắng của dòng chính tại Trung Quốc đã phớt lờ, thậm chí cố tình né tránh một câu hỏi chí mạng. Tại sao chính quyền thần quyền Iran lại yếu ớt, không chịu nổi một đòn như vậy? Rốt cuộc chính quyền này có bản chất là gì? Câu trả lời không nằm ở những quả bom rơi từ trên trời xuống, mà nằm ở những người dân đang đói khát trên vùng đất bao la của Iran. Kể từ cuối tháng 12 năm ngoái, sau khi Iran bùng nổ các cuộc biểu tình toàn dân với quy mô siêu lớn, Mỹ và Israel đã sớm nhìn rõ một thực tế. Chính quyền thần quyền Iran đã chết mục từ bên trong. Suốt nhiều thập kỷ, họ chiếm đoạt phần lớn nguồn lực kinh tế, cưỡi đầu cưỡi cổ nhân dân để tác oai tác quái, lại còn lấy mồ hôi nước mắt của người dân đi tài trợ cho những kẻ khủng bố và nghiên cứu bom hạt nhân, khiến trời oán người than, từ lâu đã mất đi toàn bộ tính chính danh. Chào mọi người, đây là Beam & Mer Military. Trong video kỳ này, chúng ta sẽ đi sâu phân tích xem cuộc xung đột này thực chất đã bùng phát như thế nào. Tại sao Iran dưới sự kiểm soát của chính quyền thần quyền lại rơi vào ngõ cụt không thể phát triển, không thể cải cách? Tình hình Iran trong tương lai rốt cuộc sẽ diễn biến ra sao? Nguồn cơn của cuộc xung đột này thực chất là sự bế tắc trong đàm phán giữa chính quyền Biden và khi Trump vừa trở lại Nhà Trắng với Iran, điều mà nhiều người đã bỏ qua. Từ năm 2021 đến 2024, chính quyền Biden ban đầu cố gắng dùng cách ôn hòa hơn để khôi phục thỏa thuận hạt nhân. Kết quả là Khamenei lại coi sự nhượng bộ này là sự yếu đuối, lập trường trở nên cực kỳ cứng rắn. Không những không sẵn sàng nhượng bộ bất cứ điều gì, họ vừa hét giá trên trời trên bàn đàm phán, vừa ngầm thúc đẩy hoạt động làm giàu uranium. Năm 2024, Khamenei không biết đã uống nhầm thuốc gì mà lại chủ động khiêu khích Israel. Ngày 13 tháng 4, Iran từ lãnh thổ của mình cũng như từ hướng Iraq, Yemen đã phóng một lúc hàng trăm mục tiêu bao gồm máy bay không người lái, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo về phía Israel. Kết quả là phần lớn đều bị Israel và Mỹ đánh chặn. Số lượng đạn dược thực sự rơi xuống và gây ra thiệt hại là cực kỳ ít. Tổn thất về nhân sự và cơ sở hạ tầng của Israel gần như bằng không. Vốn dĩ định ra oai, kết quả lại phơi bày sự yếu kém, phản tác dụng hoàn toàn, khiến Mỹ và Israel nhìn rõ sự mỏng manh trong năng lực quân sự thực sự của Iran. Và điều này cũng đã gieo mầm cho cuộc chiến 12 ngày vào tháng 6 năm 2025. Sau cuộc xung đột năm 2024, Israel đánh giá rằng chương trình hạt nhân của Iran đã tiến sát đến ngưỡng an toàn không thể chấp nhận được và các cuộc xung đột cường độ thấp căn bản không thể kiềm chế Iran. Vì vậy, ngày 9 tháng 6 năm 2025, Israel phát động một cuộc không kích quy mô lớn vào Iran, phá hủy một lượng lớn cơ sở tên lửa, căn cứ quân sự, tiêu diệt nhiều tướng lĩnh cấp cao của vệ binh cách mạng và thanh trừng một loạt nhà khoa học hạt nhân cấp cao. Sau đó, Mỹ vào cuộc, điều động máy bay ném bom tàng hình B-2 giáng đòn nặng nề vào các cơ sở hạt nhân của Iran. Trong cuộc xung đột này, hầu hết tên lửa và máy bay không người lái do Iran phóng vào Israel đều bị đánh chặn. Phía Israel bất ngờ không có một ai thiệt mạng. Sau khi xung đột kết thúc,
Khamenei lại tuyên bố rằng Iran đã giành chiến thắng trong cuộc chiến chống Mỹ và tiếp tục từ bỏ nghiên cứu vũ khí hạt nhân. Cuộc xung đột chỉ kéo dài 12 ngày này lại trở thành lá bùa đòi mạng đối với chế độ Khamenei. Nó không chỉ làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh quân sự mà còn giáng một đòn chí mạng vào nền kinh tế Iran. Ngay cả khi xung đột đã lắng xuống, xuất khẩu dầu của Iran vẫn chưa hoàn toàn phục hồi. Vùng biển gần Iran bị coi là khu vực có rủi ro cao. Bình thường, các tàu chở dầu nạp dầu tại cảng Iran rồi đi thẳng đến quốc gia người mua để dỡ hàng. Nhưng sau xung đột, các công ty bảo hiểm, một là từ chối bảo hiểm, hai là phí bảo hiểm tăng vọt. Các công ty vận tải biển thậm chí không muốn cập cảng. Người mua cũng không muốn để tàu chở dầu đi qua một tuyến đường rủi ro cao như vậy. Kết quả là dầu ở phía Iran căn bản không bán được. Cách mà Iran nghĩ ra là tự mình đi hết đoạn đường rủi ro nhất. Họ đưa dầu lên tàu trước, cho tàu rời khỏi vùng biển gần Iran, lái đến những nơi tương đối an toàn và gần người mua như Singapore, eo biển Malacca, Đông Á, rồi neo đậu, trôi nổi trên biển mà không dỡ hàng. Chờ khi người mua xác nhận lấy hàng, thỏa thuận xong điều kiện thanh toán, tàu mới đi nốt chặng đường an toàn cuối cùng để hoàn tất giao dịch. Khối lượng dầu thô chưa giao cứ trôi nổi trên biển của Iran có lúc lên tới gần 40 triệu thùng. Cách làm này đã đẩy chi phí vận chuyển, bảo hiểm và chiết khấu lên rất cao. Chu kỳ thu hồi vốn bị kéo dài, dòng tiền tài chính của Iran xấu đi rõ rệt. Sau khi nguồn thu ngoại tệ bị thắt chặt, hệ thống năng lượng và công nghiệp trong nước của Iran nhanh chóng đối mặt với áp lực. Thiết bị lão hóa, các bộ phận cốt lõi phụ thuộc vào nhập khẩu. Vấn đề nguồn cung điện không ổn định càng bộc lộ rõ rệt. Trong đợt cao điểm sử dụng điện từ tháng 6 đến 8 năm 2025, chính phủ buộc phải cắt điện đối với các ngành tiêu thụ nhiều năng lượng như lọc dầu, sắt thép, xi măng, hóa dầu. Sản xuất công nghiệp thường xuyên bị gián đoạn, các sự cố liên tiếp xảy ra. Sau đó, tình trạng cắt điện tiếp tục lan rộng sang các ngành công nghiệp khác. Chi phí doanh nghiệp tăng, giao hàng chậm trễ, dòng tiền tiếp tục xấu đi. Bắt đầu từ quý 3, hàng loạt doanh nghiệp Iran bắt đầu nợ lương, đình công và phá sản. Các ngân hàng thắt chặt cho vay, nền kinh tế thực bước vào trạng thái cực kỳ mỏng manh. Khamenei không những phớt lờ nỗi khổ dân sinh, từ chối đàm phán, từ bỏ vũ khí hạt nhân, mà còn tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền chống Mỹ trong và ngoài nước, không ngừng khiêu khích. Từ đầu tháng 1 năm 2026, trong bối cảnh người dân Iran biểu tình leo thang, Mỹ và Israel đã kêu gọi người dân lật đổ chế độ thần quyền và chuẩn bị động võ. Tuy nhiên lúc này, Mỹ vừa kết thúc chiến dịch bắt giữ cựu Tổng thống Venezuela Maduro. Các tàu hải quân đang tập trung ở vùng biển Caribe. Không có tàu sân bay nào khả dụng gần Iran. Lực lượng quân sự chuẩn bị chưa đầy đủ. Thủ tướng Israel Netanyahu đích thân khuyên Trump tạm hoãn hành động quân sự. Trong điều kiện chuẩn bị chưa kỹ càng, mục tiêu cuối cùng của việc động võ với Iran rất khó xác định. Rốt cuộc là muốn lật đổ chế độ thần quyền Iran hay chỉ để làm suy yếu thêm năng lực tên lửa và cơ sở hạt nhân của nước này. Cuối cùng, toàn bộ chiến dịch có thể sẽ biến thành một cuộc chiến giằng co tiêu hao nhiều năm trời giống như Putin xâm lược Ukraine, gây ra sự bất ổn lâu dài cho Trung Đông và toàn cầu. Cùng lúc đó, Trump gây áp lực lên Khamenei, yêu cầu Iran không được hành quyết người biểu tình. Ngày 16 tháng 1, Khamenei tuyên bố đồng ý tạm dừng các cuộc hành quyết quy mô lớn. Điều này tạo cho Trump một bậc thang để lùi, vì vậy Trump đã hủy bỏ hành động quân sự. Nhưng sau đó, Mỹ tăng cường điều quân đến Trung Đông, điều động máy bay và tàu sân bay. Ngày 26 tháng 1, nhóm tác chiến tàu sân bay Abraham Lincoln xác nhận đã tiến vào khu vực trách nhiệm của Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, tức là phạm vi tác chiến Trung Đông. Mỹ đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc vừa đàm phán vừa chuẩn bị khai chiến. Nếu nhìn lại toàn bộ quá trình Trump bắt giữ Maduro trước đây, có thể thấy Trump sẽ kiên nhẫn đàm phán cho đến khi nhận định rằng đàm phán là bất khả thi thì mới lật bàn. Từ tháng 8 năm 2025, Trump đã sử dụng nhiều biện pháp ngoại giao nhằm thuyết phục Maduro từ bỏ quyền lực để đổi lấy lệnh ân xá. Maduro không nghe. Thế là Mỹ từng bước tăng cường quân sự gần Venezuela. Cho đến khoảng hơn 10 ngày trước khi bắt giữ, Trump vẫn đích thân gọi điện cho Maduro với giọng điệu rất hòa nhã, cam kết rằng chỉ cần ông ta từ bỏ quyền lực và sống lưu vong ở nước ngoài thì sẽ được miễn mọi trách nhiệm. Nhưng Maduro không những không nghe mà sau đó còn công khai nhảy múa chế nhạo Trump.
Kết quả cuối cùng là Trump quyết tâm bắt ông ta. Khamenei gần như đã sao chép tỷ lệ 1-1 toàn bộ quá trình. Ngày 6 tháng 2, Mỹ và Iran mở ra vòng đàm phán đầu tiên tại thủ đô Muscat của Oman. Trump phái người bạn tốt của mình là đặc phái viên Mỹ tại Trung Đông Witkoff, con rể Kushner và tư lệnh Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ Brett Cooper tham gia. Đây là lần đầu tiên một tướng lĩnh cấp cao của Mỹ tham gia vào đội ngũ đàm phán với Iran. Điều này có nghĩa là bản thân cuộc đàm phán đã mang màu sắc răn đe chiến tranh. Phía Iran do Ngoại trưởng Arakchi dẫn đầu, hai bên giao tiếp theo hình thức đàm phán gián tiếp, không gặp mặt trực tiếp mà qua Bộ trưởng Ngoại giao Oman truyền lời giữa hai căn phòng. Mỹ yêu cầu Iran đình chỉ vĩnh viễn việc làm giàu uranium, hạn chế tên lửa đạn đạo, ngừng hỗ trợ các tổ chức khủng bố đại diện như Houthi. Nhưng Iran không biết lấy can đảm từ đâu ra mà tỏ ra cực kỳ cứng rắn, không những từ chối dừng làm giàu uranium, từ chối đàm phán về tên lửa đạn đạo và ngừng hỗ trợ khủng bố, mà còn yêu cầu Mỹ dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Vòng đàm phán thứ nhất thực tế không mang lại kết quả nào, nhưng phía Iran lại gọi đó là một khởi đầu tốt đẹp. Không biết là họ vô tư thật hay đang cố tình đánh lừa dư luận. Sau khi vòng đàm phán đầu tiên kết thúc, Mỹ bắt đầu điều động tàu sân bay thứ hai đến gần Iran. Đây đã là sự chuẩn bị hoàn toàn cho chiến tranh. Nhưng Khamenei không biết uống nhầm thuốc gì hay là đã xem phân tích của các chuyên gia Trung Quốc nên nghĩ rằng Mỹ chỉ đang dọa dẫm. Ngày 17 tháng 2 năm 2026, Mỹ và Iran tổ chức vòng đàm phán thứ hai tại Geneva. Bầu không khí lần này còn căng thẳng hơn. Ngoại trưởng Iran thậm chí từ chối mở bức thư của phía Mỹ yêu cầu hạn chế tên lửa đạn đạo. Ngay trong ngày đàm phán, Khamenei có bài phát biểu nhắc lại việc từ chối ngừng làm giàu uranium, gọi các điều kiện của Mỹ là ngu ngốc và cảnh báo Iran có thể đánh chìm tàu chiến Mỹ. Điều này trực tiếp chạm đến giới hạn đỏ của Mỹ. Ngày 26 tháng 2 năm 2026, tại Đại sứ quán Oman ở Geneva, Mỹ và Iran tiến hành vòng đàm phán thứ ba và cũng là cuối cùng. Ngay khi bắt đầu, Iran giữ thái độ rất cứng rắn, kiên quyết từ chối dừng các hoạt động hạt nhân và yêu cầu Mỹ phải hủy bỏ mọi lệnh trừng phạt trước, khiến cuộc đàm phán bị tạm dừng 4 tiếng. Phía Oman đóng vai trò trung gian nói rằng đàm phán đã đạt được tiến triển đáng kể, nhưng không ai biết tiến triển đó nằm ở đâu. Các nhà đàm phán Mỹ cuối cùng đã báo cáo với Trump đánh giá rằng Iran sẽ không đưa ra bất kỳ nhượng bộ thực tế nào. Dù hai bên hẹn đầu tháng 3 tiếp tục đàm phán, nhưng sự kiên nhẫn của Trump đã cạn kiệt. Tàu sân bay thứ hai đã vào vị trí. Mỹ đã triển khai hàng trăm máy bay chiến đấu, máy bay tiếp nhiên liệu và hệ thống phòng thủ tên lửa tới Trung Đông. Israel cũng đã chuẩn bị sẵn sàng. Ban đầu, Trump định phái Ngoại trưởng Rubio thăm Israel vài ngày sau đó để phối hợp thêm kế hoạch tấn công Iran. Tuy nhiên, tình báo Israel vào sáng thứ Bảy đã nhạy bén phát hiện Khamenei và nhiều chỉ huy cấp cao của vệ binh cách mạng đang họp tại dinh thự của ông ở Tehran. Để nắm bắt cơ hội chiến đấu thoáng qua này, Mỹ và Israel đã quyết định quyết đoán phát động sớm cuộc không kích liên hợp mang tên Cơn thịnh nộ sử thi Epic Fury. Nhiều tên lửa đã bắn trúng đích khu phức hợp dinh thự của Khamenei tại Tehran. Các đợt ném bom dữ dội khiến toàn bộ tòa nhà sụp đổ hoàn toàn. Sau đó, tình báo Israel xác nhận thi thể của Khamenei được tìm thấy trong đống đổ nát. Thông tin này lập tức được báo cho Trump. Rạng sáng ngày 1 tháng 3, theo giờ Bắc Kinh, Trump công khai tuyên bố đã tiêu diệt thành công Khamenei. Thế nhưng, đến lúc này, các phương tiện truyền thông luôn thắng và khán giả trong nước Trung Quốc vẫn đang cố tìm đủ mọi dấu vết để chứng minh Khamenei vẫn còn sống, tỏ ra nghi ngờ và chế nhạo tin tức ông đã chết. Bằng mọi giá, họ phải thắng thêm một lần nữa. Rốt cuộc, vài giờ sau, truyền thông chính thức của Iran xác nhận Khamenei đã thiệt mạng trong cuộc không kích. Nhiều kẻ bỗng chốc ủ rũ như đưa đám. Dù là Maduro bị bắt hay Khamenei bị ném bom chết, có một điểm chắc chắn, những người xung quanh họ đã làm rò rỉ thông tin cho Mỹ. Thế là có kẻ kêu gào phải lùng bắt bằng được nội gián. Mọi vấn đề đều do nội gián gây ra. Luận điệu này vừa nực cười, vừa vô liêm sỉ. Rõ ràng Maduro và Khamenei mới là hai tên nội gián lớn nhất của hai quốc gia đó. Vòng tròn quyền lực nhỏ hẹp của họ đã bóc lột người dân đến tận xương tủy, khiến đất nước khánh kiệt, rồi sau đó tuyên bố mọi vấn đề đều do Mỹ gây ra, mặt dày tiếp tục bám giữ quyền lực không buông. Có người từng nói, bức tường sắt thực sự là gì? Đó là quần chúng, là hàng triệu người dân thật lòng ủng hộ cách mạng. Cội rễ sâu xa nhất của sức mạnh chiến tranh nằm ở trong nhân dân.
Nếu một chính quyền đại diện cho lợi ích của người dân sẽ coi chính quyền đó đại diện cho đất nước. Ngay cả khi đế quốc xâm lược, người dân cũng sẽ tự phát sát cánh cùng chính quyền. Cũng giống như ngày 24 tháng 2 năm 2022, khi Putin xâm lược Ukraine, vô số truyền thông mạng tiếng Trung thổi phồng những tin giả như Nga sẽ chiếm Kiev trong 1 giờ 22 phút, quân đội Ukraine đầu hàng hàng loạt, hay Zelensky đã bỏ trốn. Kết quả thì sao? Zelensky kiên quyết chọn ở lại thủ đô Kiev, chỉ huy quân đội và người dân chặn đứng đợt tấn công trảm tướng đầu tiên của Putin, đồng thời làm thất bại các đợt tiến công lớn của quân đội Nga sau đó, anh dũng bảo vệ được Kiev. Sau khi thể hiện sức chiến đấu vượt xa sự tưởng tượng của thế giới bên ngoài, Mỹ mới thông qua dự luật viện trợ quy mô lớn đầu tiên cho Ukraine vào hơn nửa tháng sau khi cuộc xâm lược bắt đầu. Đến nay, cuộc chiến đã kéo dài hơn 4 năm, Ukraine vẫn còn trên cõi đời, trong khi cuộc xâm lược của Nga lại giống như quân cờ domino mở màn cho sự sụp đổ của những chính quyền mà phe luôn thắng từng tầng bốc. Chính quyền thần quyền của Khamenei là một chính quyền đạo tặc hoàn toàn không có một chút tính chính danh nào. Chúng ta hãy xem cái chính quyền đạo tặc này đã bóc lột người dân Iran đến tận xương tủy như thế nào, và tiền rốt cuộc đã đi về đâu. Năm 1979, dưới sự lãnh đạo của giáo sĩ dòng Shia là Khomeini, cách mạng Hồi giáo đã lật đổ vương triều Pahlavi, thành lập nước Cộng hòa Hồi giáo. Chẳng bao lâu, Khomeini tạo ra chức danh lãnh tụ tối cao. Tước hiệu tôn giáo này không chỉ đứng trên chính phủ và quốc hội, mà còn kiểm soát quân đội chính phủ và lực lượng vệ binh cách mạng chỉ tuân lệnh lãnh tụ tối cao. Từ ngày đầu tiên lãnh đạo cách mạng, Khomeini đã coi việc chống Mỹ là nguồn gốc tính chính danh cốt lõi của chế độ. Đi khắp nơi rêu rang rằng mọi vấn đề của Iran đều do Mỹ gây ra. Đồng thời, ông ta cũng sắp xếp một cách có hệ thống để giới giáo sĩ dần dần nắm giữ các quyền lực cốt lõi của Iran. Năm 1981, Khamenei giữ chức Tổng thống Iran. Vốn dĩ Khamenei không phải là người kế vị mà Khomeini ưng ý nhất. Hơn nữa, thực quyền của Tổng thống Iran lúc bấy giờ không lớn, càng không thể kiểm soát được quân đội. Nhưng nhờ sự tin tưởng của Khomeini, ông ta dần có được quyền chỉ huy vệ binh cách mạng. Lực lượng vệ binh cách mạng dưới sự hậu thuẫn của Khamenei và Khomeini đã có quy mô và sức chiến đấu vượt xa quân đội chính phủ ban đầu, trở thành nền tảng bạo lực của chính quyền thần quyền. Trước khi Khomeini qua đời vào tháng 6 năm 1989, người kế nhiệm được chỉ định ban đầu là Montazeri đã bị liên minh của Khamenei đánh đổ vì ông này phản đối các cuộc hành quyết tù nhân chính trị quy mô lớn và phản đối đường lối chống Mỹ cực đoan. Trước khi chết, Khomeini cũng không chỉ định Khamenei làm người kế vị. Vì vậy, khi Khomeini qua đời, một khoảng trống quyền lực xuất hiện. Khamenei, người đang nắm giữ vệ binh cách mạng, lúc này là phe phái có thực lực lớn nhất Iran. Nhưng để trở thành lãnh tụ tối cao, Khamenei phải đối mặt với một khiếm khuyết chí mạng. Theo hiến pháp năm 1979, lãnh tụ tối cao phải là Marja, cấp bậc cao nhất trong hệ thống giáo sĩ dòng Shia. Thế nhưng, thâm niên tôn giáo của Khamenei lúc bấy giờ rất nông cạn, chỉ xếp thứ 4 trong 7 cấp bậc giáo sĩ. Để đưa ông ta lên vị trí này, Rafsanjani đã công khai ngụy tạo di ngôn của Khomeini tại hội đồng chuyên gia, đồng thời sử dụng vũ lực của vệ binh cách mạng để đe dọa phe đối lập. Cuối cùng, hội đồng chuyên gia đã bỏ phiếu bầu Khamenei làm lãnh tụ tối cao với tỷ số sát sao 45-43 trong sự vi phạm hiến pháp. Sau đó, Khamenei buộc phải sửa đổi hiến pháp để hợp pháp hóa sự lên ngôi bất hợp pháp của chính mình. Sự tráo trở và đổi màu trong chính trị đôi khi diễn ra còn nhanh hơn cả chớp mắt. Giữa một thế giới trắng đen điên đảo, tranh sáng tranh tối như vậy, chúng ta rất cần một tầm nhìn linh hoạt để luôn nhìn rõ chân tướng dù môi trường xung quanh có thay đổi ra sao. Nhắc đến sự linh hoạt và đổi màu, các bạn đã trang bị cho đôi mắt của mình chiếc kính đổi màu thông minh chưa? Đừng để tia UV gắt gao hay những màn sương mù thông tin làm chói lòa tầm nhìn của bạn.
Hôm nay, tôi đã mang đến cho anh em một phúc lợi cực tốt. Chiếc kính thời trang này tự động chuyển sang màu sậm khi ra nắng, giúp chống tia UV tuyệt đối, bảo vệ mắt tối đa và ngay lập tức trở lại trong suốt khi vào nhà, vô cùng tiện lợi. Đang có chương trình giảm giá và miễn phí vận chuyển toàn quốc. Hãy giữ cho mình một đôi mắt luôn sáng suốt để nhìn thấu mọi sự dối trá. Link mua hàng tôi đã ghim ngay dưới phần bình luận nhé. Anh em chốt đơn lẹ nào. Lần chuyển giao quyền lực bất thường này thực chất là một cuộc đảo chính không đổ máu do Khamenei, một trùm quân sự mất kiểm soát, phát động nhằm vào tầng lớp chức sắc tôn giáo. Do thiếu đi uy tín tôn giáo tuyệt đối như Khomeini, Khamenei đã chọn một con đường cực kỳ nguy hiểm để nhanh chóng củng cố quyền lực, dùng lợi ích để trói buộc chặt chẽ vệ binh cách mạng và tập đoàn tôn giáo bảo thủ. Ông ta thông qua trợ cấp tài chính, nghiêng nguồn lực và ban đặc quyền thể chế để chuyển giao lợi ích cho mạng lưới giáo sĩ các cấp nhằm đổi lấy sự trung thành tuyệt đối. Đồng thời, ông cho phép vệ binh cách mạng thành lập hàng loạt doanh nghiệp, độc quyền trong các ngành dầu mỏ, ngân hàng, xây dựng, viễn thông, nuốt trọn phần lớn tài nguyên kinh tế của Iran. Từ đó, thần quyền và quân quyền bị trói chặt vào nhau, tạo thành một liên minh thống trị cực kỳ kiên cố. Quyền uy tôn giáo thoái hóa thành vật trang trí, thứ thực sự chống đỡ nền thống trị là vệ binh cách mạng, hệ thống tình báo và mạng lưới đàn áp trải rộng khắp cả nước. Về mặt cấu trúc chính trị, liên minh quân đội giáo sĩ này nhanh chóng khóa chặt mọi không gian cải cách của Iran. Bề ngoài, Iran có tổng thống và quốc hội do dân bầu, thậm chí có bầu cử định kỳ. Nhưng trên thực tế, tổng thống, quốc hội và mọi ứng cử viên dân cử đều bị tập đoàn giáo sĩ kiểm soát hoàn toàn. Ở cấp địa phương, Khamenei cử đại diện lãnh tụ tối cao tới toàn bộ 31 tỉnh trên cả nước. Những giáo sĩ này trong thực tế có quyền lực vượt lên trên cả các tỉnh trưởng, thị trưởng do dân bầu. Ở cấp trung ương, các chức vụ then chốt như tổng trưởng lý, chánh án tòa án tối cao đều do lãnh tụ tối cao trực tiếp bổ nhiệm. Quan trọng nhất là Iran có một cơ quan gọi là Hội đồng Giám hộ, nắm giữ quyền phủ quyết lập pháp và quyền xét duyệt tư cách ứng cử viên. Bất kỳ đạo luật nào không phù hợp với lợi ích của chế độ thần quyền hay những ứng cử viên có ý định thách thức nhóm lợi ích hiện tại đều bị tước tư cách và chặn ngoài cửa. Điều này dập tắt ngay từ trong trứng nước khả năng chính quyền dân cử đối đầu với thần quyền. Hậu quả là các cơ quan dân cử hoàn toàn biến thành con dấu cao su. Đó cũng là lý do tại sao bất kể ai làm tổng thống, nếu không chạm đến cốt lõi thể chế thì cũng chỉ là người thay mặt đổ vỏ cấp cao cho tập đoàn giáo sĩ mà thôi. Dưới sự dẫn dắt của Khamenei, nền kinh tế Iran bị chia rẽ rõ rệt thành hai thế giới, trong thể chế và ngoài thể chế. Những tài nguyên cốt lõi và kiếm được nhiều tiền nhất đều bị tập đoàn trong thể chế chia chác. Tập đoàn này điên cuồng hút máu người dân Iran. Mạng lưới hút máu khổng lồ này chủ yếu gồm 3 bộ phận. Thứ nhất, trụ sở thi hành lệnh của Imam, Setat. Về danh nghĩa, đây là cơ quan quản lý tài sản vô chủ, nhưng thực chất là kho bạc bóng tối của lãnh tụ tối cao. Nguồn vốn ban đầu của nó cực kỳ đẫm máu. Sau cuộc cách mạng năm 1979, tài sản của hoàng gia, thương nhân giàu có bị tịch thu, tài sản của những người lưu vong, thậm chí cả đất đai thường dân có tranh chấp lâu năm, đều bị cưỡng chế thu tóm vào tay nó. Setat lợi dụng việc miễn thuế và đặc quyền chính trị để bành trướng điên cuồng, kiểm soát các tổ chức tài chính và doanh nghiệp năng lượng cốt lõi của Iran. Ở những lĩnh vực mà Setat xen vào, vốn tư nhân hoặc là hoàn toàn không có quyền tham gia hoặc bị ép phải bán tài sản với giá rẻ mạt cho Setat. Theo ước tính từ bên ngoài, quy mô tài sản do Setat kiểm soát từ lâu đã vượt quá 95 tỷ USD. Thứ hai là tập đoàn Khatam al-Anbiya, trụ sở xây dựng của vệ binh cách mạng. Nếu Setat chuyên quản lý tiền, thì Khatam al-Anbiya là vương quốc độc lập của vệ binh cách mạng. Thành lập năm 1989, danh nghĩa của nó là để giải quyết việc làm cho cựu chiến binh, nhưng kết quả là nó gần như độc quyền mọi dự án cơ sở hạ tầng quy mô lớn của Iran, đường ống dẫn dầu khí, hầm mỏ và mạng lưới viễn thông. Setat dùng biện pháp hành chính để cướp đoạt đất đai và dự án, gắn nhãn nhu cầu quốc gia để miễn đấu thầu, rồi giao thẳng cho Khatam al-Anbiya thi công. Hai bên ngồi mát ăn bát vàng chia nhau chiến lợi phẩm. Trắng trợn hơn, tập đoàn này còn có thể lập ra danh sách trừng phạt ngược, miễn là thứ họ có thể tự sản xuất thì cấm nhập khẩu hoàn toàn, sau đó tự mình độc quyền toàn bộ thị trường sản xuất công nghiệp quan trọng trong nước. Vừa đá bóng vừa thổi còi.
Hơn nữa, nó chỉ chịu trách nhiệm trước Bộ Chỉ huy Vệ binh Cách mạng. Chính phủ và quốc hội do dân bầu không hề có quyền kiểm toán sổ sách của nó. Thứ ba là hệ thống quỹ tôn giáo Bunyat khổng lồ. Danh nghĩa là các quỹ tôn giáo này làm từ thiện, giúp đỡ người nghèo, nhưng thực tế họ kiểm soát vô số nhà máy, khách sạn và công ty thương mại. Trong đó, chỉ riêng quỹ người bị áp bức và cựu chiến binh đã sở hữu 350 công ty con, tài sản vượt hàng trăm tỷ USD. Họ cũng không chịu sự kiểm toán của chính phủ. Cuối cùng, Setat quản đất và tiền. Các quỹ tôn giáo mượn danh từ thiện để kiếm trác, còn tập đoàn Khatam al-Anbiya của vệ binh cách mạng lo thi công và cung cấp bảo kê bằng vũ lực. Thông qua đủ loại đặc quyền và luật pháp, họ cấm người dân tham gia vào bất kỳ ngành nghề nào có lợi nhuận. Ba thế lực này tạo thành một vòng tuần hoàn nội bộ khép kín, kim châm không lọt, nước dội không thấm. Các nghiên cứu chính thống quốc tế nhìn chung cho rằng hệ thống này kiểm soát từ 50 đến 60% sản lượng kinh tế của Iran. Và điều vô lý nhất là hệ thống kiểm soát phần lớn tài sản quốc gia này lại hầu như hoàn toàn được miễn thuế. Setat và các quỹ tôn giáo được miễn thuế theo luật. Tập đoàn Khatam al-Anbiya thì lấy lý do an ninh quốc gia để không nộp thuế. Họ thậm chí chẳng cần trốn thuế vì pháp luật do chính nhà họ đặt ra. Hậu quả là hơn một nửa sản lượng kinh tế lọt ra ngoài hệ thống tài chính nhà nước. Chính phủ thường xuyên gặp khó khăn về tài chính, chỉ còn cách tăng thuế đối với dân thường hoặc in tiền để duy trì hoạt động. Đây chính là nguyên nhân cốt lõi khiến cơ sở hạ tầng dân sinh của Iran lạc hậu trầm trọng và lạm phát liên tục mất kiểm soát. Đây hoàn toàn không phải là hệ thống kinh tế của một quốc gia hiện đại. Đây là chế độ lãnh chúa phong kiến hiện đại, khoác áo tôn giáo. Ở các nền văn minh hiện đại, quyền lực nhà nước và tư bản ít nhiều đều bị pháp luật chế ước. Nhưng ở Iran, những đầu sỏ thân quyền này không chỉ chiếm hữu tài nguyên khoáng sản, đất đai, mà còn sở hữu binh lính tư nhân, chính là vệ binh cách mạng. Quái vật kết hợp cả chính trị, tôn giáo, quân đội, doanh nghiệp làm một này, bản chất là đang coi 85 triệu người dân Iran như những nông nô cày cuốc trên lãnh địa của chúng. Dưới một mạng lưới gắn kết lợi ích khổng lồ như vậy, chặn đường kiếm tiền của người khác chẳng khác nào giết cha mẹ họ. Mọi nỗ lực cải cách gần như chắc chắn chuốc lấy thất bại. Năm 1997, Tổng thống đắc cử Khatami cố gắng tạo không khí chính trị cởi mở và chấn chỉnh đặc quyền của các quỹ tôn giáo. Kết quả, năm 1999, các tờ báo phái cải cách bị cấm đoán, biểu tình sinh viên bị đàn áp đẫm máu, bản thân Khatami bị tước đoạt thực quyền. Năm 2009, Khamenei thao túng bầu cử gây ra biểu tình toàn quốc, vệ binh cách mạng trực tiếp tiến vào đàn áp, các lãnh đạo đối lập bị quản thúc tại gia cho đến nay. Sau năm 2013, Tổng thống phái cải cách Rouhani lên nắm quyền. Ông nhanh chóng dùng sự hòa hoãn ngoại giao để cải thiện kinh tế, nhưng ở trong nước, do chạm đến lợi ích của phe cứng rắn nên liên tục bị bao vây công kích. Ở bên ngoài, Trump xé bỏ thỏa thuận hạt nhân, phe cải cách rơi vào thế thù trong giặc ngoài. Từ năm 2020 trở đi, tập đoàn cầm quyền bắt đầu thắt chặt hơn nữa kiểm soát xã hội. Năm 2021, Khamenei để cho Raisi, xuất thân từ giới giáo sĩ bảo thủ, lên làm tổng thống, từ trên xuống dưới toàn diện cải số lùi, tăng cường thực thi pháp luật của cảnh sát đạo đức, tiếp tục bóp nghẹt không gian tự do xã hội. Hàng loạt phụ nữ bị đánh đập, thậm chí giết hại chỉ vì vấn đề đeo khăn trùm đầu. Cuối cùng, vào giai đoạn 2022-2023, điều này đã làm bùng nổ một làn sóng biểu tình quy mô siêu lớn trên toàn quốc, nhưng lại kết thúc bằng sự đàn áp đẫm máu. Đến đây, thực tế của Iran đã quá rõ ràng. Các đầu sỏ tôn giáo và vệ binh cách mạng không chỉ nắm giữ bạo lực mà còn độc quyền của cải. Họ vừa là kẻ cai trị, vừa là nhóm lợi ích khổng lồ nhất. Họ vừa không có ý muốn, vừa không có khả năng thực hiện những cuộc cải cách tự thần thực sự. Nếu chỉ làm độc tài, tôn giáo hóa và vơ vét, thì chế độ thần quyền vẫn chưa đến mức đẩy Iran tới chỗ khánh kiệt, thù trong giặc ngoài, tứ bề thọ địch như vậy. Vấn đề cốt lõi của chính quyền thần quyền là nền tảng chính danh và tham vọng vô đáy của nó đã trói buộc đất nước này vào một con đường chết cả về ngoại giao lẫn kinh tế. Kể từ cách mạng Hồi giáo 1979, nguồn gốc chính danh cốt lõi của chế độ này là chống Mỹ. Chống Mỹ là tất cả trong ngoại giao. Nhưng mọi động thái ngoại giao chống Mỹ về bản chất lại là các chiến dịch tuyên truyền nội bộ làm cho người dân Iran xem. Khi huy động cách mạng, Khomeini đã hô vang khẩu hiệu
nước Mỹ hãy chết đi. Suốt nhiều thập kỷ sau đó, khẩu hiệu này được lặp đi lặp lại hàng ngày trong các cuộc meeting và cầu nguyện chính thức. Tập đoàn thần quyền cần một kẻ thù bên ngoài vĩnh cửu để chứng minh tính hợp pháp của ách cai trị của mình. Quan trọng hơn, xu hướng chống Mỹ có thể đổ lỗi mọi sự thất bại trong quản trị đất nước và nỗi khổ cực của dân sinh do thói tham quan ô lại bóc lột của giai cấp thống trị, sang thành âm mưu của thế lực bên ngoài. Vì vậy, từ khi chiếm đóng đại sứ quán Mỹ và bắt giữ con tin năm 1979, Iran đã cắt đứt quan hệ ngoại giao với Mỹ và mô tả Mỹ như một quả bom trong hệ thống giáo dục cũng như truyền thông chính thống. Rất nhiều chuyên gia luôn thắng tâng bốc hành vi này là chống chủ nghĩa đế quốc. Nhưng chỉ cần có một chút lương tri và trí tuệ, ai cũng có thể thấy rõ đây hoàn toàn không phải là chống đế quốc. Đây là một mô hình cai trị thực dân nội bộ cực kỳ tàn bạo. Chế độ thần quyền không những không sợ cấm vận, mà ngược lại, nó cần các cuộc khủng hoảng bên ngoài. Chỉ cần quốc gia vĩnh viễn trong tình trạng khẩn cấp chống đế quốc Mỹ, vệ binh cách mạng có thể ngang nhiên lấy lý do an ninh quốc gia để từ chối đóng thuế, từ chối công khai sổ sách, độc quyền tài nguyên kinh tế, chèn ép tư bản tư nhân. Chống chủ nghĩa đế quốc thực sự là phải xây dựng một nền công nghiệp hiện đại hùng mạnh, một hệ thống tài chính vững chắc, để người dân có được cuộc sống có tôn nghiêm. Cái gọi là chống Mỹ của chính quyền này chỉ là dùng xu hướng vĩ mô chống đế quốc để tẩy não dân thường, che đậy sự bóc lột tàn khốc của tầng lớp tinh hoa thượng lưu đối với quần chúng. Sự bóc lột của họ đối với người dân bình thường còn tàn ác hơn chủ nghĩa đế quốc gấp vạn lần. Hơn nữa, tập đoàn giáo sĩ Iran từ lâu đã tự coi mình là lãnh tụ của các tín đồ dòng Shia. Để thỏa mãn tham vọng và sự cuồng tín tôn giáo, cũng như để chống Mỹ, chế độ thần quyền Iran đã lấy mồ hôi nước mắt của người dân dùng một cách có hệ thống và bài bản vào việc tài trợ lâu dài cho các tổ chức khủng bố và quân sự bên ngoài nhằm xuất khẩu cuộc cách mạng dòng Shia. Những trường hợp nổi tiếng nhất chính là Hezbollah ở Lebanon và phiến quân Houthi ở Yemen. Mỗi năm, Iran cung cấp tài trợ dài hạn trị giá 700 triệu và 300 triệu USD cho hai tổ chức này, biến chúng thành các tổ chức khủng bố lớn, chiếm đóng lâu dài các vùng lãnh thổ rộng lớn của Lebanon và Yemen. Lực lượng Quds tinh nhuệ của vệ binh cách mạng chịu trách nhiệm các hoạt động hải ngoại, còn can thiệp trực tiếp vào công việc của người Palestine, cung cấp tài chính và hỗ trợ quân sự lâu dài cho Hamas và Tổ chức Thánh chiến Hồi giáo Palestine. Iran còn đào tạo hàng chục lực lượng dân quân và tổ chức vũ trang thân Iran ở nhiều quốc gia như Iraq, Syria, Bahrain. Điển hình nhất là tài trợ hơn 1 tỷ USD mỗi năm cho dân quân Shia ở Iraq. Iran gọi toàn bộ mãng lưới đại diện này là cái gọi là trục kháng chiến. Mục đích của việc tốn bao công sức như vậy là để đẩy chiến tranh ra ngoài biên giới quốc gia, lấy các lực lượng đại diện làm lá chắn và con bài mặc cả. Đối ngoại thì dùng chi phí thấp để gây bất ổn khu vực, chọc tức các nước láng giềng và Mỹ, dựa trên cơ sở dân số không đủ của mình để đi quậy phá trên lãnh thổ của nước khác. Vừa bành trướng ổn định, vừa gây mất ổn định, lại ngăn ngừa chiến tranh trực tiếp lan đến đầu mình. Nhưng số tiền đã chi ở trên chỉ là chuyện nhỏ. Sau khi nội chiến Syria bùng nổ năm 2011, Iran đã can thiệp sâu vào tình hình Syria, ủng hộ chính quyền Assad. Theo ước tính của Văn phòng Cựu Đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Syria, mỗi năm Iran tiêu tốn 6 tỷ USD ở Syria. Xuyên suốt cuộc chiến Syria, họ đã tiêu từ 30 đến 50 tỷ USD. Việc Iran hậu thuẫn lâu dài cho chủ nghĩa khủng bố và kích động nội chiến ở nhiều nước như Lebanon, Yemen không chỉ chọc giận phương Tây mà còn khiến các nước láng giềng cảm thấy bị đe dọa nghiêm trọng. Saudi Arabia, UAE, Ai Cập từ lâu đã coi Iran là mối đe dọa hàng đầu, thậm chí không ngại âm thầm phối hợp với Israel để cùng kiểm chế Iran. Sau năm 2011, Iran gần như biến mình thành một ốc đảo cô lập ở Trung Đông. Ngoại trừ một số ít các nước và tổ chức nhận tiền tài trợ của Iran, xung quanh Iran, bất kể là tín ngưỡng gì thì toàn bộ đều là kẻ thù. Nghiêm trọng hơn, việc hậu thuẫn các tổ chức khủng bố còn chưa đủ, Khamenei lại còn muốn chế tạo vũ khí hạt nhân. Chỉ riêng điều này đã định sẵn rằng không
Không chỉ Mỹ và Israel, mà ngay cả các nước láng giềng như Saudi Arabia cũng không thể tha thứ cho chế độ thần quyền này. Nhưng nghiệp chướng do chế độ này gây ra lại bắt người dân Iran phải gánh chịu. Iran sở hữu nguồn tài nguyên dầu khí dồi dào và 85 triệu dân, trong đó có một bộ phận đáng kể được giáo dục tốt, tiềm năng phát triển kinh tế không hề nhỏ. Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt quốc tế vì việc chế tạo vũ khí hạt nhân đã phá hủy hoàn toàn mọi khả năng phát triển kinh tế của Iran. Năm 2003, chương trình hạt nhân bí mật của Iran bị bại lộ. Liên Hợp Quốc áp đặt lệnh trừng phạt lên Iran. Từ năm 2006, các hoạt động xuất khẩu liên quan bị cấm đoán, tài sản của Iran bị đóng băng. Khoảng năm 2010, Mỹ phối hợp cùng EU tiến hành cấm vận dầu mỏ và phong tỏa tài chính đối với Iran. Năm 2012, Iran bị đá khỏi hệ thống thanh toán tài chính toàn cầu SWIFT. Xuất khẩu dầu mỏ bị chặt đứt một nửa, tiền tệ rial của Iran sụp đổ. Năm 2015, Tổng thống phái cải cách Rouhani đã ký kết thỏa thuận hạt nhân với Mỹ. Iran đồng ý hạn chế các hoạt động hạt nhân để đổi lấy việc nới lỏng các lệnh trừng phạt. Xuất khẩu dầu mỏ phục hồi từ 1 triệu thùng một ngày lên 2,5 triệu thùng một ngày vào năm 2016. Tốc độ tăng trưởng kinh tế từng vượt quá 12%. Nền kinh tế có sự hồi phục ngắn ngủi. Thế nhưng, chế độ Khamenei không những không dùng tiền bán dầu để cải thiện dân sinh, mà ngược lại còn lấy khoản tiền này nâng cấp toàn diện các khoản tài trợ cho Houthi, chính quyền Bashar al-Assad ở Syria, dân quân Iraq. Ở giai đoạn đỉnh điểm 2016-2018, Iran mỗi năm ném vào Syria từ 8 đến 10 tỷ USD. Thêm vào đó, Khamenei luôn không chịu từ bỏ triệt để nghiên cứu hạt nhân. Năm 2018, chính quyền Trump đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân, tái khởi động sức ép tối đa. Xuất khẩu dầu thô của Iran từ 2,2 triệu thùng một ngày năm 2018 rớt xuống còn 400.000 thùng một ngày vào năm 2020. Chính phủ mỗi năm tổn thất hàng chục tỷ USD nguồn thu ngoại tệ. Hơn 40% người dân Iran rơi vào cảnh nghèo đói cùng cực. Nhưng ngay cả vậy, Khamenei vẫn không ngừng nghiên cứu hạt nhân, cũng không ngừng tài trợ cho các lực lượng đại diện nước ngoài, quyết không chịu dùng chút ngân sách ít ỏi còn lại để cải thiện dân sinh. Chúng ta từng nhiều lần nói đến hệ thống đa tỷ giá hối đoái ở Venezuela. Ở Iran cũng y hệt như vậy. Các thế lực trong thể chế như vệ binh cách mạng có thể dùng tỷ giá hối đoái chính thức với mức cực kỳ ưu đãi để đổi lấy USD và ngoại tệ. Nhưng người dân bình thường thì phải chịu tỷ giá cao hơn rất nhiều, thậm chí căn bản không đổi được ngoại tệ. Trong bối cảnh kinh tế ngày càng tệ đi, các mặt hàng xuất khẩu khác của Iran cũng suy giảm nghiêm trọng. Thế nhưng, sự phụ thuộc của nền kinh tế vào xuất khẩu dầu mỏ lại không giảm mà còn tăng. 80% thu nhập ngoại tệ đến từ dầu mỏ. Có người mỉa mai rằng, ngoài dầu mỏ ra, những thứ Iran có thể xuất khẩu ra thế giới chỉ còn lại thảm và hạt rẻ cười. Thậm chí, do công nghệ lạc hậu, quốc gia xuất khẩu dầu mỏ này đã từng phải nhập khẩu xăng tinh chế. Toàn bộ đất nước, dưới sự lãnh đạo của giới giáo sĩ, đã thực hiện một cuộc tự sát kinh tế và xã hội vô lý. Do đó, người dân Iran không còn cách nào khác phải dựa dẫm nhiều hơn vào thị trường chợ đen và nền kinh tế ngầm. Tờ báo Frankfurter Allgemeine Zeitung của Đức hồi tháng 7 năm 2024 trích dẫn lời cựu thống đốc tỉnh Kurdistan của Iran, Ramezan Zadeh nói rằng có tới 1/3 hàng hóa của đất nước này chảy vào qua con đường buôn lậu. Ở cửa khẩu biên giới giữa Iran và Thổ Nhĩ Kỳ, các tài xế xe khách qua lại hai nước thường cầm theo những thùng phi dầu hoặc lốp dự phòng vượt quá nhu cầu thiết yếu để vào trạm xăng Iran đổ đầy mang đi. Bởi vì giá dầu của Thổ Nhĩ Kỳ cao gấp hơn 20 lần so với Iran. Đem các sản phẩm dầu tinh chế của Iran sang Thổ Nhĩ Kỳ bán có thể mang lại lợi nhuận 2.000%. Mà các bộ phận quản lý liên quan lại quản lý vô cùng lỏng lẻo. Một tài xế xe khách Iran khi trả lời phỏng vấn đã thừa nhận rằng buôn lậu mới là công việc làm ăn chính, việc chở khách chỉ là lớp vật bọc hàng này cho việc buôn lậu của họ. Ở đây thịnh hành văn hóa Baksis, tức là dùng tiền típ để hối lộ quan chức. Từ trên xuống dưới, từ lâu đã coi chuyện này là quá bình thường. Để bù đắp thâm hụt tài chính, chính phủ chỉ còn cách in tiền điên cuồng. Từ năm 2016 đến 2024, khối lượng tiền tệ lưu thông trên thị trường Iran đã tăng vọt từ 116.180 tỷ rial lên tới con số 80 tỷ. Iran xuất hiện tình trạng lạm phát ác tính tồi tệ. Cuộc sống của người dân vô cùng thống khổ. Tối cùng,
áp lực từ cả bên trong lẫn bên ngoài của Iran dần đạt đến ngưỡng tới hạn. Năm 2019, vệ binh cách mạng Iran bị Mỹ liệt vào danh sách tổ chức khủng bố. Năm 2020, Qasem Soleimani, tư lệnh lực lượng Quds của vệ binh cách mạng, người giật dây các cuộc chiến tranh ủy nhiệm của Iran, bị ám sát. Rồi đến sự kiện chúng ta đã nhắc ở phần đầu, cuộc tấn công tự rước lấy nhục của Iran vào Israel tháng 4 năm 2024 và cuộc chiến 12 ngày vào tháng 6 năm 2025. Lúc này, chế độ đa tỷ giá hối đoái của Iran không thể trụ vững được nữa. Sau chiến tranh, lượng đô la Mỹ ngày càng ít, USD giá rẻ không đủ để phân bổ. Khoảng cách giữa các tỷ giá bị kéo giãn quá lớn. Chính phủ đành phải vung dao, không còn cung cấp USD giá rẻ cho các nhà nhập khẩu có đặc quyền nữa, mà trực tiếp phát cho mỗi người một ít tiền trợ cấp bằng tiền mặt, khoảng 7 USD mỗi tháng, để mọi người tự đi mua thực phẩm. Kết quả xuất hiện ngay lập tức, những mặt hàng dầu ăn, trứng gà, trước đây nhờ USD giá rẻ nên kìm hãm được giá, thì nay đột nhiên tăng vọt về mức chi phí thực tế. Còn cái khoảng 7 USD kia vừa phát xuống tay đã bị lạm phát ăn mòn sạch. Dân thường phát hiện ra, tiền thì có phát đấy, nhưng đồ lại đắt hơn, ngày tháng sắp không thể sống nổi nữa rồi. Lấy một ví dụ đơn giản nhất, trước đây, thịt gà là nguyên liệu nấu ăn cơ bản và quan trọng nhất của người Iran. Cơm gà Zeresh Polo là món khoái khẩu của vô số gia đình bình dân Iran. Nhưng đến năm 2025, do sản xuất trong nước sụp đổ, việc chế độ thần quyền nghiên cứu vũ khí hạt nhân và đặc biệt là tài trợ cho bọn khủng bố Houthi đã dẫn đến việc chính phủ tiếp tục vơ vét mồ hôi nước mắt của người dân. Cùng với các lệnh trừng phạt bên ngoài ngày càng nghiêm ngặt, chính phủ không những vô lực trợ giá vật giá, mà việc in tiền vô tội vạ còn khiến giá cả leo thang phi mã. Phân nửa số trang trại nuôi gà thịt của Iran đã trực tiếp tuyên bố ngừng sản xuất hoặc thậm chí phá sản vì không mua nổi thức ăn chăn nuôi. Từ đầu năm 2025 đến nay, giá thịt gà tại Iran đã lũy kế tăng vọt gần 200%. Người dân giờ đây căn bản không có tiền mua thịt ăn, đành phải chuyển sang ăn cà tím. Cà tím giờ đây được gọi là thịt gà của người nghèo. Tỷ lệ lạm phát chính thức do chính phủ Iran công bố vẫn luôn được tô hồng ở mức khoảng 40%, nhưng cảm nhận thực tế của dân thường về lạm phát tồi tệ hơn thế rất nhiều. Chỉ sau tháng 6 năm 2025, giá bánh mì đã tăng 40%, giá dầu ăn tăng 50%. Đến nửa cuối năm, một gia đình Iran chỉ để mua những thực phẩm cơ bản nhất nuôi sống cái miệng lại phải tiêu tốn đến hơn một nửa tổng thu nhập của họ. Hiện tại, đã có 40% dân số Iran rơi vào hoàn cảnh nghèo đói. Vậy chính quyền Iran đối phó với cuộc khủng hoảng thịt gà này như thế nào? Đã không giải quyết được giá thịt thì giả vờ như vấn đề không tồn tại. Chế độ thần quyền Iran ra lệnh cấm nghiêm ngặt mọi đài truyền hình trên cả nước chiếu bất kỳ cảnh quay ăn thịt gà nào trên các chương trình để tránh kích thích những người nghèo không có tiền ăn thịt. Đó chính là chế độ thân quyền của Iran, biến việc công khai nhìn hình ảnh thịt gà thành một điều cấm kỵ chính trị. Iran, một đất nước nhà có mỏ, lãnh thổ bao la, sản vật trù phú, dưới sự cai trị của Khamenei cuối cùng lại biến thành cái dạng ma quỷ thế này, bị nhốt trên con đường hướng tới sự tự sát. Và thế là, bắt đầu từ cuối tháng 12 năm 2025, các cuộc biểu tình, diễu hành quy mô cực lớn bùng nổ trên toàn quốc. Lần này không giống như trước đây, dù lý do ban đầu đưa người dân xuống đường là để bày tỏ sự bất mãn trước tình trạng giá cả tăng điên cuồng và nền kinh tế sụp đổ hoàn toàn, nhưng khi tình hình leo thang, yêu cầu của người dân nhanh chóng chuyển sang việc yêu cầu lãnh tụ tối cao của chế độ thần quyền Khamenei lập tức từ chức. Hàng triệu người bất chấp rủi ro bị quân cảnh bắn chết đã gào thét đến khan cả tiếng trên đường phố, độc tài đi chết đi. Tại sao người dân lại không cần cả mạng sống? Bởi vì nếu không biểu tình thì ở nhà cũng chết đói hoặc chết bệnh. Hãy cùng nhìn vào dữ liệu kinh tế ngột ngạt của Iran. Từ năm 2016 đến 2024, để bù đắp thâm hụt tài chính khổng lồ, chính phủ Iran như phát điên mở máy in tiền. Lượng tiền lưu thông tăng từ 10.000 tỷ rial lên 80.000 tỷ, trực tiếp gây ra lạm phát ác tính mang tính thảm họa. So với 10 năm trước, tỷ giá đồng rial của Iran đã bốc hơi 95%. Đầu năm 2016, một USD có thể đổi được khoảng 30.000 rial. Nhưng đến tháng 3 năm 2025, tỷ giá rial trên chợ đen đã rơi xuống mức lịch sử 1.039.000 đổi 1 USD. Đến đầu tháng 1 năm 2026,
tỷ giá thậm chí sụp đổ xuống mức 1.500.000 rial đổi 1 USD. Số tiền tiết kiệm cả đời vất vả làm lụng của người dân đã biến thành giấy lộn dưới đợt in tiền điên cuồng của chế độ thần quyền. Nền kinh tế Iran đã bị đẩy đến bờ vực thảm. Từ đầu tháng 1 đến cuối năm 2025, giá thực phẩm Iran tăng 72%, chi phí y tế tăng hơn 70%. Rất nhiều loại thuốc bị đứt nguồn cung hoàn toàn. Những người nghèo đã bắt đầu phải ký hàng loạt các giấy cam kết từ bỏ điều trị. Tổng thống Pezeshkian một mặt hứa hẹn đối thoại với người dân, mặt khác buộc phải sa thải thống đốc ngân hàng trung ương với nỗ lực xoa dịu tình hình. Nhưng vấn đề kinh tế của Iran căn bản không phải do ngân hàng trung ương gây ra. Cuối cùng, Khamenei vẫn ra lệnh xuất kích quân cảnh để trấn áp biểu tình đẫm máu. Theo các nguồn tin khác nhau, trong cuộc trấn áp này, quân cảnh đã giết chết hàng chục ngàn người biểu tình. Ngày 1 tháng 1 năm 2026, trong một cuộc phỏng vấn, Tổng thống Iran đã vén bức màn che đậy của toàn bộ chế độ thần quyền. Ông nói một câu gần như đại diện cho nhận thức chung của toàn bộ phe cải cách. Vấn đề dân sinh trước hết là vấn đề quản trị và hiệu quả của chính phủ, không liên quan đến Mỹ. Mô hình lấy lập trường chống Mỹ làm tấm màn che đậy sự tham nhũng của giai cấp thống trị, hiện nay ở Iran đã không còn dùng được nữa. Cái gọi là vấn đề quản trị và hiệu quả của chính phủ mà Tổng thống Iran nhắc đến, thực ra căn bản không phải nhắm vào chính phủ dân cử, mà đang ám chỉ chính quyền thần quyền Iran đã nắm giữ quyền lực thực sự và kiểm soát Iran trong hơn 40 năm qua, với lãnh tụ tối cao làm cốt lõi. Sau cuộc chiến 12 ngày năm 2025, Khamenei cũng đang cố gắng xây dựng một thể chế hậu Khamenei, một sự bảo hiểm phòng hờ cho chiến tranh có thể xảy ra hoặc sự sống chết bất ngờ của chính mình. Ông ta tự tay bóp nát chút quyền lực cuối cùng của chính phủ dân cử và dựng lên một nhân vật bảo thủ cứng rắn lên nắm quyền, Ali Larijani. Larijani từng là sĩ quan chỉ huy cấp cao của vệ binh cách mạng Hồi giáo, người kiểm soát mạng lưới phát thanh truyền hình quốc gia Iran suốt 10 năm. Tháng 8 năm 2025, tức là không lâu sau thất bại thảm hại trong cuộc chiến tháng 6, Khamenei đã vượt mặt Tổng thống, cưỡng chế bổ nhiệm Larijani làm thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran, đồng thời tuyên bố thành lập Hội đồng Quốc phòng tối cao do Larijani thực tế nắm quyền. Kể từ đó, quyền lực của Tổng thống dân cử Pezeshkian từng chút một bị tước đoạt. Cho đến khi người dân phản kháng quy mô lớn, Tổng thống đã hoàn toàn trở thành bù nhìn. Bắt đầu từ cuối năm 2025, người thực sự quyết định đường lối chiến lược của Iran không còn là nội các. Thậm chí, Khamenei cũng rất ít khi can thiệp vào các công việc cụ thể. Người ra quyết định tối cao thực tế chính là Larijani. Với tư cách là đặc phái viên của lãnh tụ tối cao, ông ta bay tới Moscow gặp Putin để tìm kiếm viện trợ quân sự, tiếp quản mọi cuộc đàm phán hạt nhân với Mỹ. Thậm chí hoang đường đến mức khi các cuộc biểu tình bùng nổ trong nước, mạng Internet bị cắt đứt hoàn toàn, phá hủy nghiêm trọng nền kinh tế vốn đã yếu ớt, thì Tổng thống Pezeshkian lại phải cúi mình nộp đơn xin phép Larijani mới có thể nới lỏng một chút giới hạn cắt mạng. Dưới sự hậu thuẫn của Khamenei, Larijani không chỉ tiếp quản đất nước mà còn bắt đầu chuẩn bị sẵn sàng cho việc kế nhiệm quyền lực trong trường hợp lãnh tụ tối cao bị ám sát. Hậu quả của sự sụp đổ kinh tế và sự phơi bày điểm yếu quân sự sắp ập đến. Ông ta cần một con chó săn máu lạnh và trung thành tuyệt đối để đàn áp nhân dân. Cuộc biểu tình bùng nổ cuối năm 2025 này là cuộc khởi nghĩa có quy mô lớn nhất kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979. Kẻ đang nắm đại quyền Larijani không hề do dự, trực tiếp do lệnh thảm sát. Ông ta công khai gọi những người biểu tình là kẻ thù của Thánh Allah và bọn bạo loạn do Mỹ và Israel xúi giục, đồng thời đích thân ra lệnh cho vệ binh cách mạng và lực lượng dân quân Basij sử dụng vũ khí quân dụng bắn đạn thật vào dân thường. Những gì xảy ra tiếp theo được gọi là thảm sát Iran 2026. Theo đánh giá sơ bộ bị rò rỉ từ cơ quan an ninh Bộ Nội vụ Iran và được nhiều nguồn tin độc lập xác nhận, trong cuộc trấn áp đẫm máu kéo dài 2 tháng này, có ít nhất 12.000 dân thường Iran đã bị quân cảnh thảm sát. Quân cảnh sau khi thảm sát không những từ chối trả lại thi thể mà còn điên cuồng ép buộc gia đình nạn nhân lên đài truyền hình quốc gia Kaiman, thừa nhận rằng nạn nhân đã bị phiến quân do thế lực nước ngoài sát hại.
Trong 2 tháng trấn áp, chính quyền thần quyền đã có lúc cắt đứt mạng Internet trên toàn quốc. Dưới bóng tối che đẩy, quân cảnh ngang nhiên dùng hơi cay, đạn thật, thậm chí cả xe bọc thép để nghiền nát những người biểu tình. Các quan chức phái cải cách do dân bầu bị gạt ra rìa hoàn toàn, bất lực trước tình hình. Nhân dân cần bánh mì, những thứ chính quyền này cho lại là những viên đạn. Cuối cùng, người dân Iran cũng hô lên khẩu hiệu, độc tài đi chết đi. Giờ đây, Khamenei đã bị tiêu diệt, nút thắt chết người của Iran trước đó có lẽ đã có cơ hội được tháo gỡ. Nhưng viễn cảnh của Iran cũng không mấy lạc quan. Người thực sự nắm đại quyền Iran trước đó là Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Ali Larijani đã tuyên bố thành lập một ủy ban chuyển tiếp 3 người, gồm Tổng thống Iran, Cục trưởng Tư pháp và một thành viên Hội đồng Giám hộ. Ủy ban này sẽ tạm thời nắm quyền điều hành đất nước cho đến khi bầu ra lãnh tụ tối cao nhiệm kỳ tiếp theo. Điều thú vị là cả 3 người này đều không phải là những nhân vật có thực quyền của Iran. Đặc biệt là quyền lực của Tổng thống đã bị Larijani tước bỏ hoàn toàn. Hiện tại, quyền lực vẫn nằm trong tay phe bảo thủ cứng rắn do Larijani đứng đầu. Larijani thậm chí tuyên bố sẽ phát động một sự trả thù chưa từng có đối với Mỹ. Nhưng sau đó, lúc thì nói sẵn sàng đàm phán với Mỹ, lúc lại nói không đàm phán, giống hệt như tâm thần phân liệt. Nếu cái chính quyền đang dẫy chết này lại chọn ra một Khamenei phái cứng rắn được chỉ định làm người kế vị lãnh tụ tối cao, thì e rằng sẽ cần thêm vài cuộc không kích trảm tướng hoặc sự phân liệt nội bộ của chính chế độ thần quyền mới có thể làm cho đất nước cuồng loạn này bình yên trở lại. Năm 2022, việc Putin xâm lược Ukraine giống như một công tắc mở ra bức màn của một vở kịch lớn. Thực lực của Nga bị suy yếu nghiêm trọng, chính quyền Assad ở Syria bị lật đổ, Houthi và Hamas bị giáng đòn nặng nề, Maduro bị bắt giữ, Cuba bị cắt đứt nguồn cung dầu mỏ rơi vào khủng hoảng kinh tế và tai nạn nghiêm trọng, Khamenei bị tiêu diệt. Từng sự kiện này đều cho thấy, nếu một chính quyền không đặt mục tiêu mang lại phúc lợi cho nhân dân làm nhiệm vụ hàng đầu, thậm chí còn bóc lột người dân đến tận xương tủy, rồi dùng khẩu hiệu chống Mỹ để che đậy sự thối nát và bóc lột của giai cấp thống trị, thì trong thời đại ngày nay, điều đó tương đương với việc tự tìm đường chết. Chống chủ nghĩa đế quốc và chống phong kiến đều quan trọng như nhau. Các phương tiện truyền thông phái luôn thắng, ngày ngày tung hô thắng lớn, ca ngợi những kẻ cưỡi đầu cưỡi cổ nhân dân, thậm chí còn không bằng những kẻ thống trị của các chế độ phong kiến. Họ không mảy may quan tâm đến cảnh sống thê thảm của những người dân bị bóc lột. Họ hết lần này đến lần khác tuyên bố rằng các chính quyền đó đại diện cho chính nghĩa, có thể giáng đòn trả đũa Mỹ, cho đến khi tên lửa của Mỹ dạy cho Khamenei biết thế nào là chiến dịch trảm tướng thực sự của Mỹ. Thế nhưng, ngay cả vậy, các chuyên gia phái luôn thắng vẫn sẽ tìm ra cách để thắng. Họ sẽ nói rằng chế độ thần quyền Iran nhất định sẽ bầu ra một phe cứng rắn khác để giáng đòn nặng nề vào Mỹ. Những dự đoán và lời nói dối của các phương tiện truyền thông phái luôn thắng đã hết lần này đến lần khác bị lật tẩy, bị vả mặt. Sau đó, họ lại vờ như không có chuyện gì xảy ra. Ấy vậy mà, vẫn có nhiều người nhắm mắt làm ngơ, hùa theo tung hô họ, tôn họ làm đại sư và mua khóa học của họ. Hiện tại, toàn bộ không gian mạng tiếng Trung có thể nói là khói mù chướng khí, trắng đèn điên đảo. Trong thời đại này, hơn bao giờ hết, chúng ta cần phải giữ con mắt sáng suốt, bảo vệ nhận thức, lương tri và cuộc sống hiện đại của mình. Tôi là Beam and Mer Military. Nếu các bạn thích video của tôi, hãy bấm thích và theo dõi. Hiện tại, người Cút bên trong Iran đang lợi dụng sự hỗn loạn để mưu cầu độc lập. Nhiều thế lực đang tranh giành quyền lực tối cao tại Iran, và các cuộc tấn công của Iran vào các nước láng giềng còn có thể kéo theo nhiều quốc gia hơn tham gia vào việc đánh trả Iran. Khamenei đã chết, nhưng cơn sóng gió kinh hoàng của Iran mới chỉ vừa bắt đầu. Chúng tôi sẽ nhanh chóng cập nhật tình hình tiếp theo. Video về Cuba cũng sắp lên sóng. Hẹn gặp lại ở kỳ sau.